Mới đây, giới giải trí Hoa ngữ đồng loạt dậy sóng trước biến động bất thường từ hệ thống tài khoản mạng xã hội chính thức liên quan đến Vương Nhất Bác. Từ Tiểu Hồng Thư đến Weibo, các dấu hiệu định danh pháp lý gắn với công ty quản lý giải trí Nhạc Hoa lần lượt biến mất hoặc bị làm mờ, làm dấy lên nghi vấn lớn. Trong giới showbiz, nếu Weibo được xem là phòng khách, nơi các công ty quản lý duy trì hình ảnh và quyền kiểm soát mang tính truyền thông, thì Tiểu Hồng Thư lại giống như phòng thử đồ, nơi mọi mối quan hệ thương mại và pháp lý đều bị soi chiếu một cách thực tế. Vào ngày 15 tháng 1 năm 2026, cư dân mạng bàn tán xôn xao khi phát hiện tài khoản Nhất Bác Official đã biến mất hoàn toàn tích xanh doanh nghiệp và cả nhãn nền tảng mặc định phòng làm việc nghệ sĩ cũng không còn được hiển thị. Đồng thời, phần mô tả bị hạ cấp xuống thành tài khoản tuyên truyền chính thức. Điều này cho thấy tài khoản này không còn được nền tảng công nhận là một phòng làm việc nghệ sĩ có tư cách pháp nhân đầy đủ nữa. Đây không thể bị xem là lỗi kỹ thuật. Tiểu Hồng Thư là nền tảng thương mại, nơi tích xanh doanh nghiệp chỉ được duy trì khi đơn vị vận hành nộp đủ hồ sơ pháp lý, bao gồm thư ủy quyền đại diện độc quyền còn hiệu lực và có chữ ký của nghệ sĩ theo từng năm. Việc tích xanh biến mất đồng nghĩa với một khả năng rất cụ thể. Thư ủy quyền vận hành studio của Vương Nhất Bác cho năm 2026 đã không được ký tiếp và khiến Nhạc Hoa mất tư cách đại diện pháp lý trên mặt trận thương mại quan trọng nhất. Trái lại, Weibo lại cho thấy một trạng thái mềm hơn nhưng không kém phần đáng ngờ. Tài khoản Nhất Bác Official vẫn giữ xác minh tích xanh nhưng cấu trúc hiển thị đã thay đổi rõ rệt. Thay vì mô hình quen thuộc của một nghệ sĩ trực thuộc công ty quản lý, thường bao gồm dấu xác minh doanh nghiệp, nhãn phòng làm việc nghệ sĩ và tên công ty chủ quản. Thế nhưng tài khoản hiện tại chỉ còn tồn tại dưới dạng tài khoản thông tin, cập nhật tin tức, không còn hiển thị giải trí Nhạc Hoa. Đáng chú ý hơn, không có bất kỳ nhãn thay thế nào xuất hiện, không công ty quản lý mới, cũng không phòng làm việc cá nhân độc lập. Theo logic vận hành thông thường của giới giải trí Hoa ngữ, trạng thái này là không phù hợp với mô hình quản lý tập trung. Nếu nghệ sĩ vẫn thuộc quyền quản lý của công ty, tên công ty gần như bắt buộc phải được hiển thị để xác lập trách nhiệm pháp lý. Nếu đã chuyển sang đơn vị khác hoặc tự lập phòng làm việc riêng, nền tảng thường sẽ cập nhật nhãn mới tương ứng. Tuy nhiên, ở thời điểm hiện tại, tài khoản này không còn hiển thị Nhạc Hoa giải trí, cũng không xuất hiện bất kỳ nhãn thay thế nào như công ty mới hay studio cá nhân độc lập. Việc Weibo chỉ giữ lại trạng thái tài khoản thông tin chính thức cho thấy mối quan hệ quản lý tập trung đã không còn được khẳng định công khai. Điều này chưa đủ để kết luận hợp đồng sẽ chấm dứt, nhưng là một tín hiệu rõ ràng cho thấy quyền đại diện của Nhạc Hoa đối với hệ thống tài khoản này đang bị thu hẹp và quan hệ quản lý giữa hai bên nhiều khả năng đang ở giai đoạn chuyển tiếp, chờ một kết luận chính thức. Khi đặt Weibo và Tiểu Hồng Thư cạnh nhau, bức tranh tổng thể trở nên rõ ràng hơn. Tiểu Hồng Thư, với cơ chế không khoan nhượng về pháp lý, đã trực tiếp gỡ bỏ toàn bộ tư cách đại diện của Nhạc Hoa. Weibo thì giữ lại lớp vỏ truyền thông, nhưng âm thầm rút tên công ty khỏi hệ thống hiển thị. Hai động thái này không mâu thuẫn, mà bổ trợ lẫn nhau, phản ánh cùng một thực tế, ở hai cấp độ khác nhau. Chuỗi thay đổi này cũng trùng khớp với biến động tài chính trước đó của Nhạc Hoa. Ngày 7 tháng 1 năm 2026, cổ đông lớn Lê Thụy Cương bất ngờ bán tháo khoảng 40 triệu cổ phiếu, thu về gần 100 triệu đô la Hồng Kông. Thị trường tài chính vốn luôn nhạy cảm hơn người hâm mộ, thị trường vốn không phản ứng theo tin đồn mà theo thông tin nội bộ. Việc dòng vốn lớn rút lui ngay trước khi sự cố tích xanh xảy ra cho thấy các nhà đầu tư đã sớm được biết về một cuộc chia tay mang tính lịch sử. Với Nhạc Hoa, việc thiếu vắng Vương Nhất Bác chẳng khác nào một con thuyền mất đi cột buồm. Việc mất tích xanh trên Tiểu Hồng Thư chỉ là bước công khai hóa muộn hơn, việc giới đầu tư đã sớm nhận ra rằng quyền đại diện đối với tài sản cốt lõi mang tên Vương Nhất Bác của Nhạc Hoa đang không còn được đảm bảo. Trong khi tài khoản tuyên truyền bị đánh tháo tích xanh, tài khoản cá nhân của Vương Nhất Bác vẫn hoạt động. Anh đăng bài chúc mừng năm mới với thông điệp đầy ẩn ý, khát vọng không đổi, hướng tới mục tiêu tiếp theo. Điều đáng chú ý là bên dưới bài đăng này, CEO Đỗ Hoa của Nhạc Hoa đã để lại bình luận: "An toàn là trên hết. Chúng tôi mong chờ những đột phá và tiến bộ mới của bạn." Điều này được xem như một lời xác nhận trang trọng về việc chia tay. Tổng hợp toàn bộ dữ liệu từ hai nền tảng,
có thể khẳng định hợp đồng của Vương Nhất Bác đã có chuyển biến rõ rệt. Những gì đang diễn ra không phải tin đồn vô căn cứ, mà là một chuỗi tín hiệu pháp lý và truyền thông nhất quán. Và ở thời điểm hiện tại, có nhiều khả năng để cộng đồng mạng tin rằng Vương Nhất Bác sẽ tách khỏi mô hình quản lý tập trung của Nhạc Hoa. Việc mã xác minh V màu xanh hết hạn thường được xem là tín hiệu cho thấy nghệ sĩ đang rời khỏi công ty quản lý cũ, tương tự như hành động của Triệu Lộ Tư trước khi chấm dứt hợp đồng. Nhất Bác Official thực chất do Nhạc Hoa Entertainment vận hành. Nhạc Hoa chịu trách nhiệm quảng bá phim, truyền hình và thương mại, chứ không phải là studio cá nhân của Vương Nhất Bác. Trong suốt 12 năm làm việc tại Nhạc Hoa, Vương Nhất Bác chưa từng thành lập studio hay đội ngũ riêng và luôn chia sẻ nguồn lực của công ty. Theo các nguồn tin, hợp đồng 12 năm của Nhất Bác với Nhạc Hoa Entertainment sắp hết hạn vào tháng 10 năm 2026. Báo cáo giữa kỳ năm 2025 của Nhạc Hoa đã xóa tên Vương Nhất Bác, và các quảng cáo, phim tài liệu cùng các hoạt động khác mới đây của Nhất Bác đều không có ghi danh Nhạc Hoa. Điều này càng làm dấy lên suy đoán rằng anh sẽ không gia hạn hợp đồng. Khi nhãn phòng làm việc trên Tiểu Hồng Thư biến mất, nó không mang theo danh tiếng của anh, mà chỉ mang đi sợi dây ràng buộc pháp lý cuối cùng mà Nhạc Hoa cố gắng duy trì. Sự thật đang dần hiện rõ, Vương Nhất Bác đang trở thành một thực thể độc lập, mạnh mẽ và không còn nằm trong tầm kiểm soát của bất kỳ đế chế nào. Sự kiện nhãn hiệu tài khoản Nhất Bác Official trên Tiểu Hồng Thư và Weibo thay đổi vào những ngày đầu năm 2026 đã để lại nhiều dấu hỏi hơn là câu trả lời. Tuy nhiên, thay vì vội vã khẳng định đây là một cuộc chia tay đầy sóng gió, chúng ta nên nhìn nhận nó như một bước đi chiến lược trong việc tái cấu trúc thương hiệu cá nhân của một ngôi sao đỉnh lưu. Thực tế, theo các báo cáo tài chính từ năm 2022, hợp đồng giữa Vương Nhất Bác và Nhạc Hoa còn kéo dài tới tháng 10 năm 2026. Điều này có nghĩa là về mặt pháp lý, mối lương duyên này vẫn còn một chặng đường dài phía trước. Việc gỡ bỏ nhãn studio hay thay đổi xác minh có thể đơn giản là một động thái chuyên nghiệp hóa bộ máy, chuyển từ mô hình quản lý phụ thuộc sang mô hình hợp tác độc lập, nơi nghệ sĩ có quyền tự quyết cao hơn đối với hình ảnh của mình trên các nền tảng số. Lịch sử giải trí Trung Quốc đã chứng kiến không ít lần các tài khoản chính thức thay đổi định danh để chuẩn bị cho những dự án mang tầm quốc tế hoặc những cú chuyển mình về thể loại nghệ thuật. Với sự hậu thuẫn mạnh mẽ từ các đối tác toàn cầu như CAA và vị thế gà đẻ trứng vàng không thể thay thế tại Nhạc Hoa, Vương Nhất Bác hoàn toàn có quyền chủ động trong việc lựa chọn cách thức xuất hiện trước công chúng. Tin đồn có thể đến rồi đi, các nhãn xác minh có thể hiện lên rồi biến mất, nhưng giá trị thương hiệu và sức ảnh hưởng của cái tên Vương Nhất Bác vẫn là một hàng số. Dù hành trình sắp tới là tiếp tục đồng hành cùng Nhạc Hoa dưới một tư cách mới hay tự mình kiến tạo một đế chế riêng, thì sự kiện gỡ nhãn lần này chính là phát súng đầu tiên, báo hiệu một năm 2026 đầy bùng nổ và khác biệt của nam nghệ sĩ. Chúng ta hãy cùng chờ đợi những thông báo chính thức tiếp theo, bởi trong thế giới của những ngôi sao hàng đầu, mỗi sự thay đổi nhỏ đều là một phần của một kế hoạch lớn lao hơn. Bạn nghĩ đây là một sự giải thoát hay là một bước tiến mới để tiến ra quốc tế? Đừng quên để lại ý kiến của bạn ở phần bình luận phía dưới. Chúng mình sẽ tiếp tục theo dõi sát sao để mang đến cho các bạn những góc nhìn đa chiều nhất. Nhấn like và đăng ký để không bỏ lỡ những phân tích độc quyền về hành trình sắp tới của Vương Nhất Bác. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!